Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Mến chào các bạn chị, chào tất cả mọi người. Hôm nay lại tiếp tục mời các bạn chị cùng thăm lại các nhận diện viên điện tử sầu riêng này nhé. Sau một thời gian thì lâu nay cũng không biết chia sẻ gì cả nên là cũng không lên video. Rồi lên video thì cũng tương tác nó bị mất tương tác quá các bạn chị. Thì ngày hôm qua thì em cũng đã tiến hành tưới cho nó, do là chưa bỏ phân các bạn chị để mưa, nhưng mà rốt cuộc nó không mưa thì tăng cường thêm phân bón để cho nó đi đọt. Thì ngày hôm qua thì đã tưới hết giấy bồn cho nó rồi các bạn chị. Thì sáng nay thì đi ra vườn thì tiếp tục chia sẻ cho các bạn chị cùng quan sát lại cái nhận diện viên điện tử sầu riêng này nhé. Đấy, bây giờ thì lá nó đã xanh bóng hơn, bây giờ thì có ánh sáng, ánh nắng thì quay nó sẽ thấy rõ và quan sát kỹ hơn để các bạn chị cùng nắm bắt nhé. Đấy, đọt đi rầm rầm luôn. Đây là những cái sầu riêng tơ nhé các bạn chị. Này, đọt đi ra thì cực kỳ mập luôn. Đấy, bây giờ đang cây tơ là bắt đầu là đi đọt lại tiếp rồi. Còn những cái sầu riêng lớn thì vẫn đang tiếp tục, một số thì đã đi và mở, và một số thì đang tiếp tục đi tiếp với con chị. Cái dàn lá thì nó đã xanh bóng hơn. Đấy, cái độ xanh của nó nhìn khác hẳn khi lúc thời điểm mà mình cắt cành tảo tán cho nó con chị. Bây giờ thì em sẽ chia sẻ với các bạn chị cùng nắm bắt qua hết toàn bộ khu vườn này nhé, và sự thay đổi của nó như thế nào. Còn cái lượng tiêu thì trái bây giờ cũng đã bắt đầu to rồi. Đấy, bay như này thì hơi ngược sang một xí. Đây là những cái sầu riêng lớn của anh chị này. Đấy, nhìn này, đọt đi cực kỳ mạnh luôn. Được tưới một lớp phân với nước ẩm nữa, là mấy bữa nay thì Tây Nguyên vẫn có mưa nên là cây nhìn nó kiểu là nó có đủ lượng nước để khi nó phóng đọt ra như thế này thì có lượng nước nó làm cho cái đọt mình nó ú mập. Và cũng qua theo dõi thì cũng sẽ xịt tăng cường thằng siêu giáp. Thì các bạn chỉ thấy nó cái hạn chế của thằng đố mắt cua này rất nhiều này. Vườn nào cũng có nha, không phải là riêng một cái vườn nhà em đâu, nhưng mà một số vết như thế này xong là thấy anh chừng lại đó luôn, nó không thể phát triển thêm. Và đồng thời cái lá thì nó lại xanh và ít thấy có cái vết bẩn. Em đang thử nghiệm cái thằng siêu giáp nên là cũng chưa biết nó có hiệu quả không, nhưng hiện tại thì thấy trong khu vườn của mình thì thấy nó cũng đang phát triển tốt và chưa có vấn đề về cái đố mất cua nhiều, nên là mình cũng đang khả quan là hy vọng rằng nó sẽ cải thiện tốt cái phần đố mất cua này để chia sẻ tất cả các bác chị cùng tham khảo và nắm bắt nhé. Đấy, những cái tiêu đã được cần sầu riêng và cũng đã được cắt ngã để cho nó thông thoáng cái sầu riêng, cho nó sầu riêng nó phát triển. Đấy, nhìn bộ lá xanh mướt luôn này, mà bẻ là nó gãy cả lá này các chị. Mình cứ làm sao mà để cho được cái bộ lá nó xanh khỏe bóng thì sau này đến cái phần quá trình làm trái thì nó sẽ dễ dàng hơn, và cái tiêu thụ phân thuốc nó sẽ đỡ chi phí hơn. Khi có bộ lá khỏe thì sau này mình giai đoạn mình làm trái thì mình bón phân thì nó cũng sẽ hấp thụ được tốt hơn, nhanh hơn, và nó đạt hiệu quả cao hơn là khi cái bộ lá nó kém. Và bộ lá khỏe thì sau này trái nó cho những đụng trái nó sẽ xanh trái hơn, trái mập mạp hơn. Đấy, cái nói chung là cái cây nó khỏe thì giống con người mình thôi, nó khỏe thì nó sẽ làm được nhiều việc, nhưng mà khi con người mình nó yếu thì nó sẽ không muốn làm gì cả. Đấy, đây các bác chị này. Đó, đọt tí đã chưa. Đấy, tăng cường theo cái quy trình chăm sóc của riêng mình nhé, theo cái sự quan sát của mình. Nên là khi
bón phân xịt thuốc thì cũng thời điểm các anh chị quan sát là theo cái khu vườn, mỗi vườn khác nhau, mỗi vườn A, B, C thì nó đều khác nhau cả, nên là theo cái kinh nghiệm riêng bản thân mình đang thí điểm thì làm thấy có hiệu quả, nên là em đang tiến hành làm, và cũng muốn thông qua cái video để chia sẻ tất cả các anh chị cùng nắm bắt về cái quá trình làm. Nên là khi các anh chị mà xem video này thì cũng rất mong sự đóng góp này và cùng chia sẻ kinh nghiệm của tất cả các anh chị, cùng tất cả mọi người cùng tham khảo nhé. Thì ngay bản thân em cũng muốn chia sẻ lên để tất cả mọi người cùng tham khảo, cái gì mà cảm thấy mà mình làm thấy ok hay thì cũng chia sẻ lên để mọi người cùng rút kinh nghiệm làm tốt hơn. Đấy. Cái dàn lá như bây giờ thì hiện tại là cực kỳ săn bóng, cực kỳ đẹp, cành khỏe. Bây giờ những cái tán tiêu nó nằm ở xa ra nữa là nó sẽ sầu riêng nó sẽ phát triển nhanh thôi. Đấy. Đấy, ngày hôm qua thì đã tiến hành hạ thêm một cái tiêu này. Đấy, cái tiêu này bây giờ nó gục vô sát cái gòn bên kia rồi. Hôm qua mới kéo thì nó chưa ấy đâu, các chị đang hở ra, mà hôm nay là gió thổi và sao nó sập xuống rồi. Đấy, trái thì đây luôn này. Yeah. Đấy, hôm qua đèo chỗ này cho nó sập xuống, mà bây giờ nó đang còn hở cả khúc, mà bây giờ gió sao nó đưa phát nữa mà nó sập sẵn xuống dưới đây. Đấy, bây giờ phải tiến hành lấy kẽm cột lại, chứ không nó sập xuống phát là lôi lên hơi bị mệt luôn. Chứ có một cái trụ ở trong kia mà nó sập xuống mà em phải lôi cả buổi sáng nó mới lên được cái trụ anh chị, nhưng mà lên không được y như theo ý muốn của mình. Nếu nó tựa vào như này thì quá đẹp luôn. Đấy, chắc là để thêm cái chồi cà nha. Bây giờ cái chồi cà và cái tiêu đè thế này, cái chồi cà hết phát triển luôn, bỏ chồi cà để nhường lại cái chỗ này. Tại cái sầu riêng này thấy đang phát triển đẹp, xanh đẹp này, nó bị sưng cá nhá. Bây giờ cái tán nó cũng tương đối là ổn rồi, thì mình bỏ sang này cái chỗ khoảng không này nó sẽ phát triển. Còn chỉ có cái tiêu bên kia đang nghiên cứu, không biết là dựng thêm cái trụ khác vào để cho nó ngả về cái kia xa xa xí, để cho tán nó tròn phát cho nó đẹp nhá. Tại vì cái sầu riêng này một thời gian nữa thôi, trong những cái sầu riêng này thì chỉ còn 2 năm 3 năm tiếp theo nữa thôi là khả năng là trồng dày như này nó sẽ đan xen nhau kín mít rồi. Những cái tiêu này nó sẽ không còn chỗ để phát triển nữa, và những cái tiêu này thì có thể là một vài năm nữa nó cũng sẽ lùi dần dần thôi. Tại vì nó đây may nhờ những cây sống thì nó còn được tồn tại lâu hơn, còn không có cái sống này thì nó sẽ trụ si nó nhanh chết đó các chị. Được một vài năm thu chính là bắt đầu là nó sẽ bị tự động nó chết dần. Đấy, cái lượng trái của cái tiêu lù khủ luôn đó, tựa đúng cái điểm tựa của cây này. Bây giờ phải chấp nhận ăn hai thứ thì cứ phải làm cái đó thôi. Lỡ mà tiêu nó chết thì đang còn cái sầu riêng, hoặc là vẫn đang còn kém thêm được ít tiền cái tiêu để mà mình kiếm tiền nguồn đầu tư cho những cái sầu riêng này. Đấy, dần sầu riêng tơ cực kỳ đẹp. Cũng xanh bóng, xanh tốt theo quy trình chăm sóc riêng của mình. Thì cái đợt mà thu trái xong thì có một cái dàn đọt đi cùng với cái đợt trái đó, em cũng đã tăng cường cái phân bón định ra mua ba số 30 10 10 của anh chị, nhưng mà không có 30 10 10, cái là người ta đưa cho phân 25 77 thì cái hàm lượng đạm cao để mình phục hồi nó và tăng cường đạm để cho cái đọt phát triển, thì giữ được cái cây đọt thời điểm đó. Thì bây giờ những cái đọt đó bây giờ nó ra những cái bộ lá cực kỳ xanh luôn. Và bây giờ tiếp tục một cây đọt này thì mình cố gắng mình giữ được tiếp thì nó càng xanh bộ lá nữa. Nếu mà hy vọng kéo được thêm một cây nữa thì càng tốt, mà nếu không được thì một cây này nữa là cũng đã khỏe cây rồi. Đó, đối với những cây tơ này thì không biết là đã đủ thời kỳ để làm trái được chưa, nhưng mà nếu mà ép thì có khả năng là vẫn có thể làm được, nhưng mà mình để thêm một năm nữa thì cứng cáp cây nó sẽ đảm bảo hơn. Đấy. Thì sau đó thì sẽ chăm phục hồi bằng những thằng phân bón như thằng siêu ấu giáp, thằng siêu rừng cây, combi thái và những thành phần
bảo vệ cho cây. Đấy, tăng cường trên lá, tăng cường dưới gốc. Thì cứ luân phiên 10 ngày đến 15 ngày thì sẽ tưới humic với siêu trồng cây ở dưới và xịt ở trên. Còn đến thời điểm này thì vừa rồi các anh chị cũng quan sát thì em cũng đã tăng cường thêm cái phân 30-10-10 của thằng phân của Trung Quốc các anh chị. Thì cái thời điểm trong khu vườn này thì em cũng chia làm mua một bao 25 kg, nhưng mà bỏ mồi nó thì chia làm 2 lần. 2 lần thì một lần bắt đầu là lú cây đọt ra thì mình sẽ tăng cường cho nó để cho nó thúc đẩy cái đọt nó đi nhiều hơn. Sau khi nó đã đi được như thế này, những lượng đọt ra phóng đỏ như này thì ngày vừa rồi em mới bỏ và tưới ngày hôm qua thì tăng cường tiếp một nửa bao còn lại để cho nó khỏe cây, nó phóng ra mạnh hơn, dài hơn, và cái bộ lá ra thì nó sẽ mập và là to hơn. Đấy. Bây giờ các anh chị quan sát thì cái lá nó cực kỳ là xanh bóng rồi. Sau khi hấp thụ cái lượng phân ngày hôm qua mà tưới nữa thì nó sẽ còn xanh, còn đẹp, còn đọt còn đi ra dài hơn nữa, còn mạnh hơn nữa. Đây mình tận dụng cái lúc đang đi đọt này để mình kéo cho cây nó sẽ nhanh phát triển hơn và đọt nó sẽ dài hơn nhé. Đó, theo quy trình đó thì cũng làm trước giờ làm như thế thì cũng chia sẻ cho các anh chị như thế để các anh chị cùng nắm bắt thôi. Đấy, còn khoảng không này thì ngày hôm trước thì đợt trước của nó thì nó bị thiếu chỗ này, và ngày hôm qua em cũng đã tiến hành là lấy dây này, đấy, cột cái cành của nó kéo sang kia, bên phía này đang thiếu tán, kéo cột vào cái cây kia, và cái cành còn nhỏ của thằng này tận dụng để kéo sang này để cho nó đi một cái điều hướng sang này để cái cành nó phát triển ra là nó có bên này cũng có tán. Cành phía trên cũng thế, cành phía trên cũng đồng thời là kéo cho nó sang bên kia, dùng cành bên kia cũng kéo sang bên này. Đấy, nó phủ cái chỗ này lại luôn. Thì từ một cái chỗ trống mà bây giờ mình tạo cái dáng kiểu này thì nó sẽ đan xen kín cái cây của mình hơn, và nó thưa cái độ ánh sáng ra thì nó sẽ phát triển mập, và đưa cái cây đọt mới ra thì nó sẽ kín và nó sẽ đều cái tán lại cho mình nhé. Đây là cái chiêu kéo đọt của em. Không biết các bạn chỉ làm như thế nào, nhưng mà riêng của bản thân em thì làm kiểu này. Đấy. Và có một số cây nằm gần cái tiêu thì mình cũng đã kéo kiểu này rất hiệu quả. Do mình trồng khu vực trong diện tích trồng tiêu nên là cái tán nó bị ảnh hưởng với cái tiêu, thì sau này những cái chỗ mà tiêu mà phá bỏ đi thì nó sẽ bị thiếu tán. Nên là mình dùng cách này thì nó sẽ bù trừ lại cho mình được cái khoảng tán đều hơn, và sự thông thoáng nó sẽ phát triển tốt hơn. Đấy, thì hai cây gần nhau này, cái nhân lá cực kỳ đẹp, mà lại có nhạc là dễ bị bản quyền âm nhạc các bạn chị. Đây, đấy, rằng cái tơ đi đọt này, đi đọt đỏ cây luôn. Ngày hôm qua cũng đã tiến hành bơm cái bể nước nơi đây rồi. Một bể nước này chắc đầy của nó đầy phải cả tầm mấy khối các chị, cực kỳ nhiều luôn, là nòng nọc để đây luôn. Đấy, nó còn nòng nọc này, với một cái phi này đây. Vừa rồi thì cái motor để xịt thuốc hay bỏ đây để tưới phân cho nó tiện, bỏ đây thì trộm nó đã vào đập khóa cửa ở phía ngoài các bạn chị. Nó cắt hết cái bể ống này, đấy, cắt hết cái bể ống này luôn, lấy cái motor đi mất rồi. Nên là bây giờ lại mất cái motor, phải mua lại là cái motor mới để mà xịt, chứ không có xịt các bạn chị. Nhiều khi ở bỏ đây tiền thì mình ra mình làm cho nó khỏe, cho nó ấy, mà rốt cuộc là lại bị bất ổn, người ta lấy mất rồi. Nên là muốn khỏe không được các bạn chị. Nên là bây giờ phải chịu khó là chở đi chở về thôi, chứ không dám để đây nữa. Để đây cái là nó lấy tiếp nữa là mất công, người ta bán đi thì nó không được mấy đồng bạc, nhưng mà mình mua lại thì tốn rất nhiều tiền. Đấy. Dàn này em cắt cành chia sẻ cho các anh chị. Bây giờ là các anh chị thì quan sát nó cái đọt mới đi ra này. Nên bây giờ là cũng đang nghiên cứu thử có nên kéo thêm một cơi nữa xong bắt đầu mới đến quá trình làm bông hay không. Tại vì nếu mà kéo thêm được một cơi được nữa thì cái dàn cây của mình nó hơi bị lực, khỏe thì mình sẽ làm trái tốt hơn, nhưng mà sợ là không kịp.
Tại vì cái thời điểm này kiểu gì đến cái bắt đầu đến thời điểm mà là làm bông thì kiểu gì nó phải ra một đợt nữa, trước hay sau. Thì mình mà nghiên cứu mà mình kéo được trước rồi mình làm già lá cho nó để cho nó được một cơi thì nó sẽ khỏe cây hơn. Đấy. Có nhiều vườn là có hiện tượng lá như này, có chị, lá mở ra mà bắt đầu là nó uốn cong ra đường phía sau luôn, nó không thẳng cái lá tròn ra mà nó lại uốn cong. Đây, như cái lá này mở ra là như này là ok này, mà có nhiều vườn là mở ra giống này xong rồi nó uốn cong ra đằng sau là có hiện tượng gì ở trong cái bộ lá này. Đây thì thấy có ít, có một số thôi, còn lại là lá mở ra đều thẳng đẹp. Đấy. Đây đang nghiên cứu hai cái cây tiêu này, em sẽ dùng cái tăng đơ mà kéo làm sao cho hai cái nó chụm sát đầu nhau, thì bên này tách ra, bên này cũng tách xuống cho nó dứt. Kéo một lần rồi nhưng mà kéo bằng tay nó không nổi vấn gì, nên là để cho cái sầu riêng nó thông thoáng, nó phát triển này. Chứ bây chặt thì tựa sang đây cũng được, còn tựa sang đây thì nó lại ảnh hưởng cây sầu riêng bên này, sầu riêng lớn bên này, nên là làm sao kéo hai cái chụm vào nhau, còn để cái chỗ này thông thoáng để nó phát triển là được. Đấy, bây giờ cái sầu riêng cũng phát triển mà tiêu cũng phát triển, nên là khó cái sự lựa chọn. Đấy, cái dàn cây này cũng thế, cây này cũng đang ảnh hưởng mất hai cái tiêu to luôn. Và dàn cành của nó thì sầu riêng cành nó mọc phát triển tương đối là đẹp. Và vừa rồi thì cũng đã hạ được một cây bên này, đỡ được thoáng được một bên, còn hai bên nữa. Đấy, dàn này bây giờ là chụm đầu hết. Tưới xong có đủ mát, đất mát, nên là mình đi vào trong cái vườn nó cũng mát mẻ quá chị. Cái cỏ vừa rồi em phát sấp mà giờ bắt đầu nó lại lên lại rồi. Đấy, cái dàn này em trước cũng kéo này, cái gốc sầu riêng nó nằm đó, gốc tiêu nằm đó, và lép bây giờ tiến hành cũng dùng dây kéo này. Bây giờ tán bên này nó cũng đã đan xen lại, cũng tương đối ổn rồi. Chỉ làm sao kéo cưa đọt ra phủ kín được là cái là hơi bị đẹp luôn anh chị. Cây này cũng thế này, cái bên này, cái này vừa rồi là nhìn thiếu lá hẳn luôn này, nhưng mà được một cây lá tương đối là đẹp. Đấy. Cây lá này nó phủ kín là được cây nhà mình luôn. Đấy, sau cây này là cái dàn tán này nó sẽ xum xê lại, thay một bộ áo mới. Đấy, cái tiêu này cũng đã tiến hành hạ cho nó ngả về cái gốc bên kia, để cho cái khoảng không này nó thông thoáng này, nó phát triển. Cái gà chồi mới để nó con chị thấy không, mới qua một thời gian thôi mà bây giờ cái chồi này nó phát triển mộc cực kỳ luôn. Đấy, cây này cũng thông thoáng rồi. Bên này cũng hạ một cây tiêu đấy. Để thông thoáng là chỉ có mắc cái này nữa thôi. Mắc cái bên này. Này, đứng từ hướng này ánh sáng nó phản này, quan sát cái dàn đọt nó cực kỳ đẹp luôn. Đấy, đỏ cây. Sau cố gắng được thêm một cơi đọt nữa thì đúng bài luôn. Bước vào quá trình làm trái là cái sầu riêng tơ này phát triển cũng cực kỳ nhanh luôn. Cái này bây giờ đọt phía trên là mọc rồi, và chắc đến độ tầm cao là mình phải chặt đọt lại cho nó đi thấp lại cái đó, để dưỡng cái dàn cành dưới này cho nó mọc ra cái đó các bác chị. Nằm trong tiêu nó rợp nên là cái dàn đọt nó bây giờ mới có sự thông thoáng thì nó mới phát tán, mở rộng tán ra.
Cây này tiêu này trước nó ngã xuống phát mà cả một buổi sáng mới đưa nó lên được từ đó thôi các chị, nặng lắm. Cây này bây giờ phun gốc rồi, nở nhanh. Cây này trước vẫn bị bệnh vàng lá nhé. Vàng lá sau khi ấy lại thì bây giờ nó lại xanh trở lại rồi. Đó, có cây kia bị nặng nhất này. Cây đó là đáng lẽ thu chính rồi mà năm ngoái mà không được trái nào luôn. Hôm nay vẫn cứ bổ lá ra xong xanh là bắt đầu là chuyển sang vàng. Đây. Còn cây phía trên này của nhà ông già thì đợt vừa rồi trái nó nhiều anh chị, nó bị suy cái dàn lá nó mình cắt cành nó nhìn nó thông hết, nhìn nó gọi là thiếu cái sức sống rồi. Bây giờ có chị quan sát là bộ lá mới nó ra này, đó, nó vàng vàng thế này thôi nhưng mà nó sau thời gian nó lên xanh không, mình tạo mầm mình mà vô lân nữa mà nó sẽ cực kỳ là đẹp cây này. Bộ lá mới ra thì cái đồng thời cái bộ lá cũ nó rụng đầy gốc anh chị, cành to lắm rồi. Đấy, mình bảo vệ được lá nó xanh bóng. Còn những cây thiếu tán về hướng mặt trời gió bây giờ thì nó cũng tương đối là phủ tròn tán lại rồi. Mấy cái tơ cũng đã cắt cành và cột dây này. Cái phía trên này cây bị tiến trùng nặng nhất đây. Cây này đưa lên cái nền tảng khác là nhiều các bạn chỉ bảo cái này mà phục hồi lại thì hơi bị tốn tiền này. Nhưng tính ra nếu mà mình có thuốc xử lý thì mình xử lý cho các cây lớn thì với kết hợp là giống như thuốc phòng, mình xử lý cho nó thì cũng không hết mấy đâu anh chị. Đấy, bác chị đã quan sát từ lúc mà nó bị mà bây giờ này. Đấy, cái dàn đọt mà lá nó đi như thế này, xanh bóng mở như này thì là nó đã phục hồi cái bộ rễ dưới rồi nhá. Đó, trước là ra đâu là nó quanh đọt trên đó, nhưng mà hôm nay này, ra đâu là cái bộ đọt nó nhìn thấy nó ú mập hơn, nó đi khoảng của nó là nó dài ra, nó không còn gò bó trong cái đợt cóp nữa. Hồi trước đi ra nó cứ cóp lại, ra này nó uốn cóp lại hết, nhưng bây giờ nó có cái sự tươi sáng hơn này. Đấy, chứng tỏ cái bộ rễ dưới nó đã bắt đầu là phát triển rồi. Em đã tiến hành xử lý qua 2 lần rồi, sau cần thiết thì mình sẽ tăng cường thêm một lần nữa, diệt tinh trùng thằng siêu giáp nữa là ok luôn. Đấy, các bạn chị cùng chờ xem cái cây đó nó sẽ phát triển và nó đi về đâu nhé, phát triển có được không. Đây, như cây này đó, các bạn chị thấy thiếu cái dàn tán mà bây giờ này nó phủ một cái lớp tán tương đối là tròn, tương đối là đẹp, lá nhỏ nhưng mà nó lại xanh. Mình không cần là lá to đâu, nó chỉ cần là lá nhỏ như này các chị, nhưng mà nó xanh bóng khỏe là được. Đấy, cực kỳ xanh luôn. Này, đọt có cái là đi phải tầm găng tay rồi này, như tầm này. Đấy, 20-25 phân luôn. Dàn cây trên này thì tương đối là ok rồi này. Đấy, đọt nó đây là những cái lá mới vừa rồi mới mở xong đó. Có độ xanh bóng rồi. Cây này cũng bị lép này, nhưng bây giờ nó cũng có tương đối là ổn rồi.
tròn tròn một xí. Cái khu vực vườn trên này là của những cái tơ này là của nhà em rể, và cũng xịt chăm sóc nhưng vẫn bị các anh chị quan sát là vẫn bị cái nấm mắt cua rất nhiều này, dày lá luôn. Mà cái nấm này nó mà bị đâu là nó lây lan rất nhanh, và nó đồng thời nó làm cho cái lá mình vàng khè hết nhé, vàng cây lá hết, chậm phát triển. Như cây nào cũng bị hết này. Đấy, bị dày lá luôn. Bên trong này còn 2 cây nữa, sầu riêng đang phát triển đẹp, nhưng mà hiện tượng nó bị bám cái lá đó là nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái quá trình hấp thu ánh sáng của nó, quang hợp. Đây. Đấy. Này, cây này vừa đọt vừa rồi nó đỏ này, nó đỏ bây giờ nó mở ra gần hết rồi, còn là mấy cặp lá nữa. Nếu mà gần như cái đoạn này mà nó bước vào mà để quá trình làm bông cho nó thì sau cái mấy cây lá cuối cùng mà gần bắt đầu là vào lụa vào ấy thì mình bắt đầu tiến hành bỏ lân được, làm mắt cua này, làm bông nhỏ này. Nhưng mà em đang cân coi xem coi có thể nào mà kéo thêm được một cây đọt nữa không. Nếu mà kéo thêm một cây đọt thì chậm hơn người ta một xí cũng được, mình sẽ kéo cho bộ lá khỏe thêm một xí nữa. Đấy. Đây mấy cặp lá này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 5 mà bây giờ đang tiếp tục vẫn đang còn ra tiếp này. Đấy. Lá cực kỳ xanh. Bắt đầu là gần lụa rồi. Nào chuyển sang cái màu xanh đen này. Cây này cái tán hơi bị đẹp luôn. Tán phía này đi ra đỏ cây, cái lấn tán về phía hướng mặt trời với hướng mùa khô mà gió thổi, nên là mình ưu tiên cho nó phát triển về bên này thì nó sẽ lấn được toàn tán hơn. Nhưng nếu bên kia mà đi dài mình sẽ chắn đọt bên kia đi để dồn lực hết toàn bộ sang bên này thì nó sẽ bù lại được, cái tán nó sẽ tròn nhé. Như năm ngoái cũng chia sẻ cho các anh chị biết là quan sát là khu vườn trên của nhà ông già đây là bị hầu hết là cây nào cũng bị tép nửa tán như này, nhưng bây giờ thì cái lửa tán bây giờ thì nó đã phủ kín được rồi. Đấy. Cái này để vài bữa thời gian nữa là mình sẽ tiếp tục xịt cho nó một lần bảo vệ nữa, để cho nó giữ được cái lá nó không bị con gì chích hút vào trong cái cây lá này, nó sẽ xanh lá, giữ lực là dần lá. Ok, bước vào quá trình làm trái nhé. Đấy, cây này bây giờ cũng xanh đen rồi, chỗ nó cao chặn đọt phía trên. Đây mấy cái tơ này trước cột cắt đi rồi, cái dàn tán tương đối là đẹp luôn. Cái cây bên này nó phủ hết rồi. Lá nhỏ nhưng mà tròn. Nhỏ tròn tán.
lép và bây giờ nó cũng đã kín rồi các chị. Sông xe. Rồi tiếp tục di chuyển xuống phía dưới này, đi một vòng quanh cây này. Bây giờ lá cũng trở lại xanh đen rồi các chị. Ở trước nó vàng vàng này, chặn đọt lại luôn. Đây là phát triển cái tần tán dưới đã. Sau này tiếp tục thì mình sẽ lên trồi cho nó. Nhưng mà nó đã phát triển ở dưới rồi. Cái lá nó đã xanh là nó phát triển ở dưới rồi các chị. Đây. Đấy, bộ đọt mới ra này. Quá tuyệt vời luôn. Nhưng mà nó kiểu nó không được đều lắm nhá. Nó đi giống dạng như cơi lở. Cái ra trước cái ra sau. Không biết bây giờ sẽ cho nó thêm được một cơi lá nữa không, để bắt đầu quá trình tạo mầm vô lân tạo mầm cho nó. Mà nếu mà vô sớm quá thì nó cũng dở đấy. Nên vào cái thời điểm căn cho nó ra cho hợp lý để cho nó đỡ tốn phân tốn thuốc các anh chị. Nếu mà mình ra không hợp lý là bắt đầu là sau này là phải chặn già lá này, đốt này, tốn tiền mà ảnh hưởng cây. Được không? Muốn canh cho nó phù hợp với cái cây ra thì mình cũng chưa quen lắm, cũng khó. Lúc nào nắm trong tay kỹ thuật nó cứng nó chắc rồi thì mình có thể làm theo cái trình của mình, nó bài bản vô thì nó sẽ đỡ tốn phân, đỡ tốn thuốc. Đấy, cây này cũng thiếu tán và dùng dây kéo ngược kéo xuôi, kéo trên kéo dưới. Đấy. Và bây giờ dàn lá mới ra thì cũng tương đối ổn, tương đối đẹp mắt. Này, cái cây tơ này trong 5 cây ra trồng sau này, cây này là kém cỏi nhất, vàng bẩn nhất, mà bây giờ thì nó cũng đã trở lại một con màu lá tương đối là xanh, bắt đầu là phát triển này. Bữa sau em sẽ nghiên cứu cái dù tiêu nó sẽ ngả hướng cho nào để cho nó thông thoáng cái độ nó ra để cho nó phát triển nhá. Như cây này bây giờ cái bộ lá như thế này là nó đã phát triển rồi các chị, phát triển bộ rễ rồi. Còn đây là những cái bạn bè của nó trong 4 cây thì có một cây phía trong lúc đấy chia sẻ quá chị là cây đẹp nhất, còn những cây này cũng gọi là tạm tạm nhưng mà nó bị xương cá nhá, bị xương cá. Bây giờ mình phải nắn nót ốn cho nó, phải cột dây kéo để cho nó lên, xong bắt đầu mình sẽ cột kéo cho nó cứng, cho nó đẹp đúng cái thế của mình. Các bạn chỉ thấy đọt đi không? Từ đây cho đây phải 25 gần 30 phân nữa. Kéo vài cơ như thế là nó sẽ cứng cây và tán sẽ to thôi. Đấy, phải làm vòng qua một vòng để các bác anh chị cùng quan sát nắm bắt được cái tình hình, cái sự phát triển của các cái dàn dị viên điện tử sầu riêng này nhé. Rồi cũng chia sẻ một chút xíu cái về phân thuốc của mình đã sử dụng trong thời gian qua thì cho cái sầu riêng này nó có được cái bộ lá tương đối là ổn so với cái khu vườn của mình trước giờ thôi. Còn so với người ta thì mình không thể so sánh được. Người ta thì chăm sóc bài bản hơn, đẹp hơn, xanh tươi tốt hơn. Nhưng vừa làm vườn và cũng muốn chia sẻ thức phim lên tất cả các bác chị cùng tham khảo và cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm tốt hơn thôi nhé. Thôi em cũng xin phép kết thúc video tại đây nha các bác chị. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác chị ở các tập tiếp theo, xem cái sự phát triển và sự thay đổi của các dàn dị viên điện tử này như thế nào nhé. Cảm ơn. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain awin TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han fuk than com.